Hello các bạn, đây là thành quả dĩa trứng của Mai đã tự chiên nè. Với sự hỗ trợ của mẹ. Để im, mẹ mới quay được. Với sự hỗ trợ của mẹ, Mai đã hoàn thành một dĩa trứng. Các bạn có thấy Mai giỏi không nào? Coi chừng đổ hết trứng hả con? Lắc qua lắc lại hồi đổ hết á. Rồi, hãy cùng bắt tay làm trứng chiên với Mai nha. Tạm biệt các bạn, hẹn gặp lại vào những video tiếp theo. Bye bye. Chào mọi người ấy. Chào mọi người. Con đang làm gì đó? Con trộn cái này. Con đang làm gì? Con đang trộn cái trứng. Đập trứng để làm gì? Đập trứng cho ăn. À, để cho mẹ chiên ăn đúng không? Nè mọi người coi, Quỳnh Mai giỏi lắm, biết phụ giúp mẹ công việc nhà. Giống như là đập trứng gà nè. Có thích ăn món trứng không? Con thích ăn món trứng. Vậy thì con muốn mẹ làm món trứng chiên cho con ăn nha. Coi kìa, xong Quỳnh Mai vừa hoàn thành xong một quả trứng rồi. Hai trứng nữa. Cái trứng nhỏ. Con thích trứng nhỏ hả? Vậy hôm nay mình sẽ ăn 3 trứng nha. Được không? Ăn mấy trứng? 1 trứng, 2 trứng, 3 trứng. Hồi nãy giờ con đạp được mấy trứng rồi? Hả? Con đạp được 1 trứng rồi đúng không? Trứng này là trứng thứ mấy? Trứng thứ 3. Trứng thứ 2 chứ, 1 xong rồi tới 2. Đúng không? Đúng. Rồi, vậy Mai đang đập trứng thứ 2 nè. Trứng này là trứng gì vậy Mai? Trứng thứ 2. Trứng thứ 2 hả? Trứng này là trứng gà hay trứng vịt? Trứng gà. Trứng gà là con gì nó đẻ ra trứng này vậy Mai? Để ra trứng con vịt. Con gà nó, con này là con gì nó đẻ ra trứng gà? Anh lấy dùi trộn cái. Con lấy đũa trộn hả? À, còn 1 trứng nữa, con nạp thêm trứng nữa cho 3 trứng hay cho nhiều chứ 2 trứng ít lắm. Trứng ít của ăn được mà. Thêm 1 trứng nữa đi, cho mẹ ăn chung với 3 trứng đi. Ba mà mẹ hả? Ừ, ba mẹ với con, đây mẹ cầm cho. Rồi. Lấy trứng to này đi. À, trứng này nó bị sao rồi? Chắc là nó lâu rồi, không được rồi. Để đây, để đó, để đó. Để đó mẹ dẹp. Rồi, đập 1 trứng khác. Cho trong nữa. Xong rồi, sao vậy? Trứng này sao kỳ vậy? Trứng này cũng hư rồi. Vậy được 2 trứng thôi à? Rồi, con... Còn cái trứng này nó quan trọng. Rồi, rồi được rồi. Vậy con quậy đó đi, rồi mẹ lấy hạt niêm bỏ vô rồi thêm một xíu nước mắm nữa rồi chiên nha. Dạ. Rồi bye bye các bạn đi. Bye bye các bạn. Em Hẹn gặp lại vào những video tiếp theo. hẹn lại những kênh tiếp theo. Bye bye, cài cho tay lên bye bye coi. Bye bye. Rồi, tạm biệt nha.